Chào các bạn, đây là cái tô chân gà ngâm xả tắc mình mới vừa làm xong các bạn. Rất là thơm luôn. Thì cái món này thì mình có thể bỏ vào tủ lạnh ăn 1 tuần hay 10 ngày vẫn rất là ngon, không có bị hư ha. Thì mùa lễ hay là mùa Tết gì đó mà mình ăn dầu mỡ hoài rất là ngán. Mình làm cái món này mình bỏ vào tủ lạnh, khi nào mình buồn mình lấy ra mình nhâm nhi với lon bia, cũng rất là ngon mà lại không bị ngán nha các bạn. Và sau đây xin mời các bạn cùng vào bếp với mình nha. Đây là những nguyên liệu mình chuẩn bị để làm chân gà ngâm xả tắc bữa nay các bạn. Thì đây mình có 800g chân gà, mình đã rửa sạch, mình cắt hết những cái móng rồi. Mình có 1 củ cà rốt nhỏ, 2 trái chanh vàng, 2 trái tắc. Thì ở đây tắc rất là khó mua mà lại mắc nữa, cho nên mình dùng chanh vàng để thay thế ha. Ở đây thì mình có 3 tép xả tươi, xả này thì mình mới hái ngoài vườn, 1 củ tỏi, 2 củ hành hương, 1 ít gừng. Những gia vị thì mình có là 250g đường, 80ml nước mắm, 150ml giấm và nửa lít nước. Và sau đây mình bắt tay vào làm nha. Và bây giờ thì mình bắt đầu chế biến nguyên liệu hết các bạn. Đây là cà rốt. Cà rốt này thì mình cắt sợi. Nếu các bạn nào không thích bỏ cà rốt thì cũng được ha, tại vì mình muốn bỏ ăn trộn chung với lại chân gà đó. Khi mình ăn thì nó đỡ ngán, chứ nó có màu đẹp hơn. Ha. Hành tím thì mình cũng cắt mỏng luôn nha. Ở đây tỏi thì mình cũng cắt mỏng luôn nha. Con này gừng thì mình cắt lát mỏng. Mình chừa phân nửa như thế này để mình luộc chân gà đó các bạn. Mình không có cắt sợi, còn lại một ít mình sẽ cắt sợi nha. Còn bây giờ xả thì mình cắt lát dài dài xéo. Xả này thì các bạn cắt bự bự cũng được, là tại khi mình ăn đó thì mình không có ăn xả ha, nó xảm lắm, cho nên là mình cắt bự như thế này thì mình dễ lấy ra hơn. Mình chỉ bỏ vô cho nó có cái mùi thơm thôi nha các bạn. Và bây giờ thì mình cắt ớt hiểm. Cái ớt hiểm hồi nãy cái đầu cái video thì mình quên giới thiệu cái phần giới thiệu ha các bạn. Thì bây giờ các bạn nào thích ăn cay thì mình dùng ớt hiểm, còn các bạn nào không thích ăn cay thì mình dùng ớt sừng á, thì nó đỡ cay hơn. Thì cái này thì mình cũng cắt phanh. Và thì giờ cái phần chanh này á thì mình cắt mỏng luôn nha. Mấy cái này mình bỏ đi. Rồi trái chanh này không có hạt, nếu mà có hạt thì các bạn lấy hạt ra luôn nha. Và coi như là mình cắt 1 trái ha, còn lại 1 trái thì mình vắt nước, mình lấy nước. Một chút mình sẽ lượt mình lấy hạt ra. Ở đây thì mình có 2 trái tắc. Tắc này thì ở nhà mình trồng đó các bạn. Tắc bên này trồng toàn là hạt không à. Và coi như những nguyên liệu mình đã chuẩn bị xong rồi. Và bây giờ thì mình bắt đầu chặt chân gà. Chân gà thì mình rửa sạch, mình cắt hết móng rồi, mình chỉ chặt làm 2 là được. Mấy cái chân gà mình đã chặt xong thì bây giờ mình bắt đầu đi luộc chân gà. Thì bây giờ mình bắt một cái son lên bếp ha, mình cho phân nửa nước. Nước này thì nó nấu từ nước lạnh, bây giờ thì nó hơi tim tim. Thì mình cho một ít gừng, hồi nãy mình đã chuẩn bị. Cho khoảng nửa muỗng cà phê muối vào. Thì bây giờ mình cho chân gà vào nước. Nước này thì mới ấm thôi nha các bạn. Các bạn đừng chờ nó sôi thì cái chân gà mình dễ bị nứt lắm. Hoặc là các bạn có thể cho từ nước lạnh cũng được. Mình khuấy đều quá, mình chờ cho cái nước nó sôi lên. Thì bây giờ cái nồi chân gà của mình nó đã sôi rồi các bạn. Mình bớt lửa lại. Xong mình vớt bọt nó ha. Mình dặn lửa thiệt là nhỏ, khoảng số 2 thì mình đậy nắp lại.
Khoảng 15 phút thì chân gà mình sẽ chín nha các bạn. Trong thời gian chờ đợi chân gà nó chín thì bây giờ mình lấy cái nồi khác mình bắt lên để mình nấu nước, mình ngâm chân gà ha. Trong thời gian chờ đợi chân gà nó chín thì bây giờ mình nấu nước để ngâm chân gà ha. Thì đây mình lấy một cái son mình bắt lên bếp, mình cho nửa lít nước vào. Cái nước này nãy mình đã chuẩn bị đó các bạn. Mình dặn lửa lên, mình cho đường vào, giấm và nước mắm luôn. Mình quậy đều ha, mình nấu cho nó sôi lên. Thì đây mình có nửa lít nước, 80ml nước mắm, 150ml giấm và 250g đường. Mình nấu lên nha các bạn. Và cái hỗn hợp nước mắm, giấm và đường của mình nó đã sôi rồi thì mình tắt bếp, mình để nguội ha các bạn. Thì trong khoảng thời gian này các bạn có thể nêm nếm cho vừa ăn tùy khẩu vị của gia đình. Mình có thể gia giảm nguyên liệu tùy thích. Thì cái này thì mình dùng nước mắm loại thường thôi. Nếu các bạn nào dùng nước mắm loại ngon á thì có thể mình thêm chút xíu nữa nha. Sau 15 phút thì cái nồi chân gà mình đã chín rồi nè các bạn. Thì bây giờ mình vớt ra nha. Thì đây là mình chuẩn bị cái thau nước lạnh các bạn, bỏ xíu đá, mình ngâm chân gà cho nó mau nguội với nó giòn đó. Mình vớt chân gà mình bỏ vào. Và cái này thì mình ngâm trong nước lạnh như thế này cho nó thiệt là nguội luôn, chắc khoảng 15 phút. Nếu mình trong tủ lạnh mình có chỗ thì mình bưng nguyên cái thau vậy nè, mình bỏ cho tủ lạnh cho nó mau nguội ha, và nó mau giòn. Và bây giờ thì cái hỗn hợp nước mắm, đường với nước của mình nó đã nguội rồi thì mình bắt đầu trộn chân gà nha. Thì đầu tiên mình cho những nguyên liệu mình đã chuẩn bị bỏ vào. Có sả, cà rốt, gừng, củ hành, tỏi. Mình trộn đều lên. Thì cái nước cốt chanh hồi nãy mình đã vắt ra đó, mình cho nó vào luôn. Nó dậy lên cái mùi rất là thơm luôn. Thì bây giờ chân gà thì mình đã ngâm nước đá cho nó thiệt là nguội. Thì mình rửa sạch lại rồi thì bây giờ mình bỏ vô mình ngâm. Mình trộn đều lên. Các bạn nhớ là phải để cho cái nước mắm với lại nước mắm với giấm với đường mình nấu để cho thiệt là nguội nha các bạn. Các bạn đừng có làm cho nó ấm ấm á. Thì khi mình bỏ chanh vào nó có vị đắng, với cái chân gà mình nó sẽ mau hư hơn, mình không có để được lâu đó. Rất là thơm luôn. Thì bây giờ mình cho chanh vào. Thì cái này thì mình để vào tủ lạnh khoảng 3 tiếng thì mình có thể ăn nếu các bạn gấp. Còn nếu mình không gấp á thì mình có thể để vào ngày sau mình ăn nó sẽ thấm và ngon hơn. Rồi xong thì bây giờ mình bỏ vào tủ lạnh độ khoảng 3 tiếng cho mình ăn thử nha. Đây là cái thau chân gà mình đã ngâm được 3 tiếng rồi. Thì bây giờ đã thấm gia vị rồi mình có thể ăn được. Còn nếu mình chưa có ăn thì mình có thể bỏ trong hũ á, mình bỏ vào tủ lạnh. Mình ăn dần độ khoảng 1 tuần hay 10 ngày vẫn không bị hư nha các bạn. Cái này mùa Tết hay là mùa lễ lộc á, mình ăn thịt cá nó nhiều nó ngán thì ăn cái này nhâm nhi, vừa không bị mập mà lại rất là ngon ha. Thôi xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Nếu các bạn thích xin bấm like, đăng ký và chia sẻ để xem những video kế tiếp nha. Xin cảm ơn, hẹn gặp lại. Bye bye.